Sau khi con gái tôi mất tích, điện thoại của tôi bỗng xuất hiện một trò chơi lạ lùng. Trong màn hình trò chơi, một cô bé bị 4-5 bạn nữ nghịch ngợm kéo vào nhà vệ sinh. Xếp hàng tát vào mặt. Giữa màn hình hiện lên một dòng chữ: nạp 6 tệ lần đầu để giúp cô ấy thoát nạn. Tôi cảm thấy bực mình lắm. Con gái sống chết chưa rõ. Tôi nào có tâm trạng chơi trò nạp tiền này chứ. Nhưng ngay khi tôi định thoát ra, một dòng chữ khác bật lên: hoàn thành trò chơi để tìm lại con gái bạn. Bạn có chắc muốn gỡ bỏ không? Tôi sững người ngay tức khắc, không kìm được mà nhìn sang bức ảnh con gái trên bàn. Hoàn thành trò chơi thật sự có thể tìm lại con sao? Dù nghe có vẻ kỳ lạ, tôi vẫn ôm một tia hy vọng nhỏ nạp 6 tệ. Mấy chữ vàng to đùng hiện lên: nạp tiền thành công. Cô bé trong game cũng sáng lên hiệu ứng vàng rực rỡ. Bước một bước dài đẩy ngã hai bạn nghịch ngợm. Mấy bạn kia xúm lại vây quanh. Cô bé đấm một phát vỡ luôn cái gương, nhặt lấy mảnh vỡ to nhất. Lại đây, tin không tôi xử hết mấy người luôn. Đúng lúc đó, cô giáo chủ nhiệm xông vào nhà vệ sinh, dẫn cả đám học sinh về văn phòng. Cô chỉ vào cô bé bị bắt nạt mà hét lên: em giỏi lắm nhỉ? Không chỉ gây gổ đánh nhau, phá hoại tài sản công, mà còn định làm chuyện lớn nữa hả? Em tên gì? Học lớp nào? Chưa dứt lời, màn hình hiện lên một cửa sổ. Hãy đặt tên cho cô con gái học giỏi của bạn. Tôi không chần chừ gõ ngay Liễu Như Yên. Ngay sau đó trong game, cô chủ nhiệm gọi giáo viên lớp đến, gọi phụ huynh ngay lập tức. Loại học sinh gây rối này, phải đuổi học thôi. Giáo viên vội lấy điện thoại gọi ngay. Cùng lúc đó, màn hình tôi hiện lên một cửa sổ. Cuộc gọi từ giáo viên chủ nhiệm nói Liễu Như Yên sắp bị đuổi học. Yêu cầu phụ huynh đến trường ngay. Lựa chọn của bạn là... Anh cúp máy. Mặc kệ, không quan tâm, bạn bận công việc. Từ chối khéo, chị bỏ việc đến trường. Tôi chọn luôn anh. Dù sao nó tự gây chuyện. Sao tôi phải giải quyết hộ chứ? Giáo viên gọi không được. Tức tối chỉ vào Liễu Như Yên mắng, đến mẹ em cũng không quan tâm em nữa. Giờ cầm giấy đuổi học này. Về nhà bảo mẹ ký đi. Liễu Như Yên bật khóc. Mẹ không bỏ mặc con đâu. Mẹ bận việc lắm. Có khi không nghe máy thôi. Được thôi, để tôi gọi lại lần nữa. Cửa sổ lựa chọn lại hiện lên, cuộc gọi từ giáo viên. Nói Liễu Như Yên sắp bị đuổi học. Yêu cầu phụ huynh đến trường ngay. Lựa chọn của bạn là... Lưu ý, do lựa chọn trước đó, độ thiện cảm của Liễu Như Yên giảm 5 điểm. Hiện tại còn 5 điểm. Khi độ thiện cảm về không, trò chơi sẽ thất bại. Tôi hoảng hốt luôn. Nếu thất bại, làm sao tìm lại con gái được nữa? Thế là tôi chọn chị. Đến trường ngay. Màn hình lập tức chuyển cảnh. Đến trước mặt giáo viên chủ nhiệm. Cô chỉ vào mảnh gương vỡ mà nói: con Liễu Như Yên nhà chị giỏi quá ha. Bắt nạt bạn chưa đủ, giờ còn gây chuyện lớn nữa. Dẫn cô bé gây rối này về đi. Hôm nay ai xin cũng vô dụng. Liễu Như Yên quay sang giải thích với tôi: mẹ ơi, cô nói sai rồi. Là họ bắt nạt con. Tôi trong game nhìn sang mấy bạn nghịch ngợm. Ai cũng ôm mặt, giả bộ như bị đánh thê thảm lắm. Lúc này cửa sổ lựa chọn lại hiện lên. Liễu Như Yên đang cố giải thích. Lựa chọn của bạn là... Anh tát mạnh một cái, rồi bỏ đi. Bạn chỉ tay mắng nó. Hỏi mấy đứa kia sao bắt nạt nó. Không bắt nạt ai khác. Chị xoa đầu nó, kiểm tra vết thương, an ủi vài câu. Theo tính tôi thì chắc chắn chọn anh, nhưng để tăng thiện cảm, tôi đành miễn cưỡng chọn chị. Tôi trong game xoa đầu Liễu Như Yên. Như Yên, mẹ tin con. Ngay sau đó game thông báo độ thiện cảm của Liễu Như Yên tăng 5. Tâm trạng tăng vọt. Tôi hơi ngạc nhiên. Tâm trạng tăng cao thế được sao? Tôi nhìn tay mình, nhớ lại cảm giác đau khi từng tát con. Không chỉ tay đau, mà lòng cũng đau. Lúc này lựa chọn lại hiện lên. Liễu Như Yên đối mặt nguy cơ bị đuổi học. Lựa chọn của bạn là... Anh đồng ý với giáo viên. Liễu Như Yên hư hỏng, nên bị đuổi. Bạn quỳ xin, năn nỉ giáo viên cho nó cơ hội. Chị phản bác giáo viên, nạp 30 tệ để mở khóa. Để chắc chắn, tôi nạp ngay 30 tệ mở khóa chị.
Tôi trong game sáng lên ánh vàng. Hỏi thẳng giáo viên. Cô nói Như Yên bắt nạt bạn. Sao người đầy vết thương lại là nó? Cô giáo định phản bác. Tay Như Yên giờ vẫn chảy máu đây. Mấy người không thấy sao? Tôi cho họ xem vết thương trên tay Như Yên. Không phân biệt đúng sai mà cũng làm giáo viên được sao? Giờ tôi sẽ đưa Như Yên đến công an kiểm tra thương tích. Rồi lên sở giáo dục khiếu nại. Chúng tôi không hòa giải đâu. Nói xong, tôi kéo Như Yên rời đi. Game hiện thông báo. Tâm trạng Liệu Như Yên tăng 30. Tâm trạng hiện tại 70. Độ thiện cảm với bạn tăng 20. Hiện tại 30. Trên đường đến công an, cô chủ nhiệm và giáo viên gọi đến liên tục. Cửa sổ lựa chọn cũng hiện lên không ngừng, nhưng tôi luôn chọn từ chối. Tâm trạng Như Yên cứ thế tăng lên. Đến khi hoàn tất khiếu nại, kết quả hiện ngay. Công an lập án thành công. Do bạn từ chối hòa giải, những bạn bắt nạt bị tạm giữ. Khiếu nại sở giáo dục thành công. Cô chủ nhiệm và giáo viên bị xử lý. Lúc này trời đã tối. Tôi và Như Yên về nhà nghỉ ngơi. Nhưng vừa đến bên giường, Như Yên đưa tôi một hộp nhỏ. Mẹ ơi, tặng mẹ món quà nhỏ này. Tôi nhấn nhận. Từ hộp nhỏ, lấy ra một túi vải đỏ hình vuông. Mẹ, cái vòng ngọc này con tự làm. Mong nó mang lại sức khỏe và bình an cho mẹ. Cửa sổ lựa chọn lại hiện lên. Liệu Như Yên hy sinh thời gian học làm bùa hộ mệnh cho bạn. Lựa chọn của bạn là anh mắng to, không lo học hành. Ném vòng ngọc ra cửa. Bạn nhận lấy rồi quăng sang một bên. Căn nhằn đồ rẻ tiền, chị đeo vòng ngọc. Khen Như Yên, nạp 68 tệ để mở khóa. Nhận thưởng bí mật. Không hiểu sao, tôi thấy lựa chọn anh quen quen. Nhưng vì có phần thưởng bí mật, tôi nạp ngay 68 tệ chọn chị. Tôi trong game ôm lấy Như Yên. Như Yên, mẹ thích lắm. Tôi thở dài một cái. Ước gì Như Yên ngoài đời cũng ngoan thế này. Thì tốt biết bao, nhưng ngay giây sau, cửa phòng bị gõ vang. Khi tôi mở cửa, chỉ thấy một hộp nhỏ đặt dưới đất. Trong hộp là chiếc vòng ngọc đó. Giống hệt trong game. Tôi không ghi địa chỉ. Sao món quà này đến được đây? Tôi nghĩ mãi không ra. Thôi thì tôi đeo luôn chiếc vòng ngọc lên người. Rồi đi ngủ một giấc. Trong mơ, tôi thấy Như Yên. Nó ngồi trên lan can cầu lớn. Đám đông xung quanh hét lên, nhảy đi nào. Có giỏi thì nhảy xuống xem. Trường học cũng không cần cậu nữa. Còn mặt mũi nào mà sống chứ? Đồ gây rối, làm vậy cho ai xem đây? Tôi muốn chạy đến kéo nó xuống. Nhưng dù cố thế nào cũng không đến gần được. Chỉ biết đứng nhìn Như Yên rơi xuống vực sâu. Tỉnh dậy. Tôi vội mở ngay trò chơi nuôi dưỡng con gái học giỏi. Liệu Như Yên trong game đứng trước giường tôi. Mẹ ơi! Mẹ tỉnh rồi à? Sao thế? Như Yên! Mẹ quên rồi sao? Hôm nay chúng ta đi làm thủ tục chuyển trường mà. Cửa sổ lựa chọn lại hiện lên. Liệu Như Yên muốn chuyển trường? Lựa chọn của bạn là anh nói với nó học là học cho bản thân. Không cho chuyển. Thích thì học, không thì thôi. Bạn bảo nó mẹ phải đi làm nuôi nó học. Không có thời gian. Tự lo liệu đi. Chị lập tức đến sở giáo dục. Làm thủ tục chuyển trường cho Như Yên. Tôi chọn chị ngay không do dự. Cảnh lập tức chuyển đến sở giáo dục. Người tiếp chúng tôi là một chú hơn 50 tuổi, đầu hơi hói. Chị Như Yên ơi! Theo nguyên tắc chuyển trường gần nhà, Như Yên có thể vào trường sư phạm phụ trung hoặc trường ngoại ngữ trung học. Tôi tiện miệng hỏi, chỉ có 2 trường này thôi sao? Còn trường Long Đàm trung học nữa. Mấy năm nay họ làm tốt mấy cuộc thi toán lắm. Nghe đến thi toán, Như Yên phấn khởi hẳn. Mẹ ơi, con muốn vào Long Đàm trung học. Con thích toán lắm. Chú đầu hói cười khẽ. Con gái mà học toán làm gì chứ? Vào sư phạm ra làm giáo viên. Sau này đi xem mắt cũng dễ được điểm cộng. Như Yên lập tức xị mặt xuống. Sao con gái lại không học toán được à?
Toán của con từ nhỏ đến lớn lúc nào cũng điểm tối đa. Vậy để chú kiểm tra xem, trong lịch sử có mấy nhà toán học là nữ? Như Yên đáp ngay, Habesi, Agnesi, Germain, Laplace. Mỗi lần Như Yên nói xong, chú đầu hỏi lại bảo tôi, chị Như Yên ơi, con chị chỉ nhớ tốt thật. Rất hợp làm giáo viên đấy. Chị cân nhắc đi nhé. Học sâu quá không dễ đâu. Tương lai tìm việc cũng khó khăn hơn. Nhưng chú càng nói, tâm trạng Như Yên càng tụt dốc. Cửa sổ lựa chọn cũng hiện lên theo. Liệu Như Yên đối mặt việc chuyển trường? Bạn muốn nó chuyển vào trường nào? Anh sư phạm phụ trung, 90% lên thẳng sư phạm. Bạn ngoại ngữ trung học, 5% cơ hội du học. Chị Long Đàm trung học, 30% cơ hội thi đấu vào TAP 985. Nạp 128 tệ để mở khóa. Nếu thi đấu thất bại sẽ ảnh hưởng lớn đến kỳ thi đại học. Hãy chọn cẩn thận. Thật ra tôi định chọn sư phạm, nhưng lại bị cám dỗ bởi 30% cơ hội vào TAP 985 ở lựa chọn chị. Có nên thử đánh cược không nhỉ? Đúng lúc tôi đang phân vân, bỗng thấy ánh mắt khao khát của Như Yên trong game. Khoảnh khắc ấy, tôi đã quyết định xong.